Vậy là mời quý vị và các bạn cùng 24 giờ Sport đến với sới vật cổ truyền thôn Trung Hậu, Tề Lỗ, Yên Lạc, Vĩnh Phúc 2024 để theo dõi kèo vật thứ nhất của giải nhất vật nữ hội Trung Hậu Tề Lỗ năm nay. Hai đồ chúng ta đã thực hiện xong nghi thức xe đài. Các trọng tài đang làm các thủ tục cần thiết để trận đấu được diễn ra. Như vậy là trận đấu bắt đầu. Xin giới thiệu để quý vị và các bạn được biết rõ hơn, người mang đai đỏ là Diêm Thị Hòa của Bắc Giang, người giữ giải nhất. Người mang đai vàng là Nguyễn Thị Xuân của Hải Dương, xin theo phá. Đây là kèo vật đầu tiên giải nhất vật nữ hội thôn Trung Hậu, Tề Lỗ, Yên Lạc, Vĩnh Phúc 2024. Một miếng sườn của Nguyễn Thị Xuân. Hai nữ đồ của chúng ta thi đấu theo thể thức vật dân tộc và theo thể lệ thi đấu của thôn Trung Hậu thì vật dân tộc thi đấu theo lối cổ truyền, có nghĩa là phải lấm lưng trắng bụng và phải giữ được đối phương khoảng 3 giây. Chúng tôi vẫn gọi là vật đi chết, nên các đòn đánh vác nổi hoặc là nổi chân, nếu như không khống chế được đối phương thì không được tính là thắng trận. Khi đánh bại đối phương lấm lưng trắng bụng nhưng phải khống chế được đối phương. Trận đấu tiếp tục. Như chúng ta vừa thấy là những đòn đánh liên tục, những đòn đánh ở trong các một miếng gông của Diêm Thị Hòa, liên tục là những đòn đánh trong môn đấu vật tự do được áp dụng ở trận thi đấu này, nhưng không có thắng thua. Chỉ khi nào đánh những đòn đánh khiến đối phương lấm lưng trắng bụng và phải khống chế được đối phương trong vòng 3 giây mới có thể được công nhận là giành chiến thắng. Nguyễn Thị Xuân của Hải Dương thực hiện một đòn quăng. Trận đấu diễn ra sôi nổi, hấp dẫn. Diêm Thị Hòa là một nữ đô trẻ đang thuộc biên chế của đội tuyển vật nữ tỉnh Bắc Giang. Và tới đây thì rất có thể là Diêm Thị Hòa sẽ tham gia cùng đội tuyển Bắc Giang tại cúp các câu lạc bộ vật nữ quốc gia diễn ra tại Tây Thiên, Tam Đảo, Vĩnh Phúc. Nguyễn Thị Xuân của Hải Dương cũng là một kiện tướng vật nữ quốc gia. Tuy nhiên thì em đã nghỉ thi tập luyện chuyên nghiệp và cũng đã qua rồi thời đỉnh cao. Ở trận đối đầu này thì Nguyễn Thị Xuân có thể hình tốt hơn so với nữ đô trẻ Diêm Thị Hòa của Bắc Giang. Liệu kinh nghiệm đẳng cấp có thể giúp Nguyễn Thị Xuân đánh bại được một nữ đô trẻ thi đấu rất tích cực và kỹ thuật như là đô Diêm Thị Hòa của Bắc Giang hay không? Không có biên đánh tiếp theo. Hai đô tiếp tục thi đấu ở khu vực giữa sới. Đã sau rất nhiều năm rồi thì thôn Trung Hậu, Tề Lỗ mới lại khôi phục được lễ hội thi đấu vật truyền thống của mình. Do nhiều yếu tố và điều kiện khác nhau thì một miếng đánh rất hay của Diêm Thị Hòa, một miếng sườn sóc rất hay. Như vậy là chiến thắng
Chúng ta chờ xem trọng tài sẽ xử lý như thế nào ở tình huống này. Có lẽ là chưa thắng thua. Chúng chờ quyết định từ tổ trọng tài. Nên lưu ý các bạn là điều khiển ở trận đấu này là một kiện tướng vật dân tộc của Vĩnh Phúc. Đô trọng tài Lộc điều khiển ở trận đấu này là một kiện tướng vang dội một thời của vật dân tộc Vĩnh Phúc. Chúng ta nán lại trong giây lát. Như vậy là chưa có thắng thua ở tình huống vừa rồi. Trận đấu tiếp tục. Hiệp thi đấu thứ hai. Sau khi hội ý thì trọng tài đã không công nhận đòn đánh, không công nhận thắng lợi dành cho Diêm Thị Hòa ở tình huống trước đó. Tiếp tục là một miếng quăng. Diêm Thị Hòa rất nhanh. Với sức trẻ, độ dẻo dai và thi đấu kỹ thuật của mình thì Diêm Thị Hòa là một nữ đô trẻ đầy tài năng của vật nữ Bắc Giang. Vừa rồi là một miếng cuốn qua vai, một đòn cuốn rất hay của Diêm Thị Hòa. Liệu Diêm Thị Hòa có thể đi chết được Nguyễn Thị Xuân không? Lấm lưng rồi. Như vậy là bằng một pha quấn quật qua vai và một pha tì đè. Một pha tì đè rất tốt thì Diêm Thị Hòa của Bắc Giang đã nhất thắng ở giải nhất vật nữ trước đô Nguyễn Thị Xuân của Hải Dương. Cảm ơn quý vị và các bạn đã chú ý theo dõi.